Hello anh em, Maximum Channel đã trở lại đây. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nghe câu chuyện của một tựa game tuy đã cũ nhưng chưa bao giờ hết hot. Đó là God of War. Cái tên này cùng câu chuyện đầy máu và chém giết của anh trọc Kratos thì hẳn là ai cũng đều nghe qua rồi. Nhưng thứ tự của các cốt truyện trong các phần game thì lại rất là lộn xộn. Vì vậy mình sẽ không đi theo thứ tự các phần game, mà sẽ chỉ nói về câu chuyện của Kratos từ lúc anh sinh ra cho tới thời điểm hiện tại cho anh em đỡ rối. Và dĩ nhiên, các chiến tích của Kratos là rất nhiều, nên để anh em có thể hiểu rõ câu chuyện cũng như đảm bảo chất lượng của video thì mình sẽ chia ra thành 4 phần. 3 phần là về Hy Lạp và phần cuối là về Bắc Âu. Giờ các anh em hãy cùng Maximon chu du đến Hy Lạp, nơi ở của các vị thần trên đỉnh Olympia lừng danh nhé. Hy Lạp, cái nôi của nền văn minh cổ đại, đất nước của các triết gia lừng danh và các công trình lịch sử, và cũng là nơi khai sinh ra các thần thoại. Tuy nhiên, câu chuyện mà anh em sắp được nghe sau đây lại không phải là về một anh hùng. Sinh ra ở thành phố Sparta của Hy Lạp, Kratos là một Á thần, là con trai của vị thần cai quản đỉnh Olympus là Zeus và một phụ nữ phàm trần tên là Callisto. Tuy nhiên, anh lại không hề biết cha mình là ai kể từ lúc được sinh ra. Phẫn nộ với Zeus vì lại đi phịch dạo và cho ra đời một đứa con hoang khác, Hera, nữ thần của hôn nhân và cũng là vợ của Zeus, đã ra lệnh lạo và giết Kratos ngay vào ngày anh được sinh ra. Nhưng vua của các vị thần đã thương hại đứa trẻ và từ chối, để Kratos ở Sparta và được nuôi dưỡng bởi Callisto. Giống như tất cả các thanh niên Spartan, Kratos được chính quyền Spartan theo dõi và huấn luyện chiến đấu. Những người được coi là phù hợp sẽ ở lại và được đào tạo thành chiến binh Spartan, trong khi những người được coi là không đạt chuẩn thì sẽ bị gửi đến vùng núi biên cương và bỏ mặc tự sinh tự diệt. Vốn hiếu chiến từ nhỏ, Kratos đã được đào tạo cùng với em trai cùng mẹ khác cha của mình là Deimos. Cả hai ước mơ được gia nhập quân đội Spartan khi họ lớn lên. Even in death, a Spartan stands tall for battle. You are a Spartan, are you not? Yes, Kratos. Trong khoảng thời gian này, Zeus bắt đầu nghe được những lời tiên tri báo trước sự sụp đổ và cái chết của mình dưới bàn tay của một trong những người con trai của ông, một chiến binh được đánh dấu. Vị thần hùng mạnh cảm thấy rợn người với lời tiên tri này, khi mà trước đây chính ông cũng đã đứng lên lật đổ cha mình để trở thành vua của các thần. Với hy vọng phá vỡ vòng tuần hoàn trước khi quá muộn, Zeus đã phái Ares và Athena đi săn lùng và thủ tiêu đứa bé, kẻ mà một ngày nào đó sẽ chống lại lão ta. Ares đã phát hiện những vết bớt kỳ lạ của Deimos, nên đã quyết định xâm chiếm Sparta với đội quân nhân mã và mang cậu nhóc đến chỗ của Thanatos, thần chết. The Oracle had foretold the demise. She saw that it would be brought about not by control the fate of Olympus. Kratos đã cố gắng cứu em trai mình, nhưng Ares đã đóng cậu Bi vào một đống gỗ, để lại cho cậu nhóc một vết sẹo vĩnh viễn trên mắt phải, và cũng vô tình tạo ra chiến binh được đánh dấu mà không hề hay biết. Cảm thấy bị xúc phạm bởi sự bất cần và liều lĩnh của Kratos, Ares đã định giết cậu nhóc Spartan trẻ tuổi nhưng bị Athena ngăn lại. Nữ thần nhắc nhở Ares rằng họ đã có được những gì họ đang tìm kiếm và xin lỗi Kratos trước khi biến mất vào trong ngọn lửa. Vì mất đi người em trai đã để lại một dấu ấn không thể phai mờ trong lòng Kratos, nên anh đã thề sẽ không bao giờ yếu đuối nữa. Để tôn vinh và tưởng nhớ em trai mình, Kratos đã tự xăm lên mình cái lằn đỏ giống hệt như các vết bớt của Deimos. Tuy nhiên, Kratos sau đó lại quên rằng chính Ares và Athena đã bắt em trai mình và sẽ không nhận ra điều đó cho đến sau cái chết của Ares. Khi Kratos đến tuổi trưởng thành, anh đã trở thành một thành viên đáng kính của quân đội Spartan. Sau đó kết hôn với một cô gái tên là Lysandra và cả hai có một cô con gái tên là Calliope. Không lâu sau khi sinh, Calliope mắc phải một căn bệnh dịch khiến chính quyền Spartan phải cách ly cô bé. Luật pháp Spartan quy định rằng
cô bé phải bị ném vào một vực thẳm hoặc bỏ mặc cho đến chết. Quyết tâm cứu con gái mình, Kratos bắt đầu cuộc hành trình tìm kiếm Ambrosia, thứ được tin là thức ăn hay thức uống của các vị thần, sau khi nghe tin từ một già làng về khả năng chữa bệnh đặc biệt của nó. Trùng hợp thay cho Kratos khi mà gã thần chiến tranh Ares lúc này cũng đã quên rằng anh là cậu bé năm xưa bị gã đám bay, nên đã chọn anh trở thành nhà vô địch của mình trong cuộc đánh cược của các vị thần. Một cuộc thi với mục tiêu cuối cùng là tìm và lấy được Ambrosia. Người chiến thắng sẽ có được những bức tượng được dựng lên để vinh danh họ khắp Hy Lạp. Một tiểu đoàn người Sparta đi cùng Kratos trong nhiệm vụ của mình, bao gồm cả đội trưởng của anh là Nikos. Trên đường đi, anh gặp một người có khả năng chữa lành các vết thương. Người đó đã cho anh ngọn lửa của Apollo và nói rằng anh sẽ cần nó cho cuộc hành trình. Sau đó, Kratos đã chạm chén nhà vô địch của Poseidon là Herodias và giết chết anh ta. Trong khi đội quân Spartan của anh đánh bại đội quân đối địch và đánh cắp tàu của họ. Tức giận vì Kratos khiến cho mình thua cược, Poseidon đã giải phóng cái thiên tai trên biển với hy vọng giết chết anh nhưng không thành công. Tiếp theo, Kratos đã chạm chén với nhà vô địch của Artemis là Portia và giết cô. Và đội quân của cô cũng trở thành nạn nhân của người Spartan. Và may cho Kratos khi Artemis không cây cú mà trả thù anh như Poseidon. Vì sợ Kratos sẽ đánh bại nhà vô địch của mình là Anric, vua của các Barbarian, nên chúa tể địa ngục Hades đã tạo ra một cơn bão lửa trên bầu trời. Mặc dù thất bại trong việc giết Kratos, nhưng hắn ta đã thành công trong việc giết rất nhiều người của anh, bao gồm cả đội trưởng Nikos. Khi tìm thấy Ambrosia, Kratos đã chạm chén Ceryon, nhà vô địch của Helios, và kết cục của anh chàng xấu số này cũng như những nhà vô địch khác. Anric và quân đội Barbarian của hắn đã chiến đấu với đội quân Spartan để giành lấy Ambrosia. Vì cha của Anric cũng đang bệnh rất nặng nên mục đích của gã và Kratos có thể xem là như nhau. Sau cuộc chiến mệt mỏi giữa hai nhà vô địch, Kratos đã thành công chiếm được Ambrosia với cái giá là phải hy sinh tất cả người của mình. Kratos sau đó trở lại Sparta và chữa lành bệnh cho Calliope, và anh được vua Sparta phong cho cấp bậc đội trưởng. Thời gian trôi qua kèm theo các chiến công hiển hách, Kratos đã đạt được cấp bậc đại tướng. Anh đã chiến thắng vô số trận chiến bằng các chiến thuật tàn bạo nhưng hiệu quả. Tuy nhiên, niềm tự hào và khao khát quyền lực của anh ngày càng lớn hơn với mỗi chiến thắng. Bất chấp lời cầu xin của Lysandra, Kratos thề sẽ tiếp tục cuộc chinh phục đẫm máu của mình cho đến khi vinh quang của Sparta được biết đến danh toàn thế giới, và nói rằng anh chỉ có thể dành thời gian cho gia đình sau khi anh hoàn thành mục tiêu đó. Kratos và quân đội của anh cuối cùng đã gặp đối thủ xứng tầm của họ khi đụng độ đội quân Barbarian tàn nhẫn từ phương Đông, dẫn đầu với kẻ thù cũ của Kratos là Anric. Bị áp đảo và áp đảo, người Spartan nhanh chóng nhận lấy kết cục thua trận, và chính Kratos đã phải chịu sự thương xót của vua Barbarian Anric, người đã luôn tìm cách trả thù Kratos vì vô tình gây ra cái chết của cha hắn. Trong tuyệt vọng, Kratos gọi tên Ares và cam kết trung thành để đòi lấy chiến thắng. Ares đã chấp nhận lời đề nghị, tiến hành tiêu diệt tất cả những người Barbarian, bao gồm cả Anric. Ares rescued his new disciple, bringing forth the power of a god, destroying those who would slaughter Kratos and his men. Và đưa cho Kratos cặp hỗn mang song đao Blade of Chaos như một dấu hiệu của sự phục vụ của anh ta. Cặp đao này đã góp phần tạo nên hình tượng Kratos và series game. Bản thân nó cũng có một câu chuyện và lịch sử thiết kế khá thú vị. Nếu anh em thích thì chúng ta sẽ nói về nó ở một video khác. Trong suốt một thời gian, Kratos đã phục vụ Ares một cách trung thành, chinh phạt các ngôi làng, tàn sát những người vô tội và gieo rắc sự hỗn loạn dưới tên của anh. Dưới ảnh hưởng của thần chiến tranh, Kratos đã trở nên hoàn toàn tàn nhẫn và dần mất đi bất kỳ mối quan hệ nào với nhân loại mà anh ta từng có. Một ngày nọ, trong một cuộc đột kích vào một ngôi làng của những người theo Athena, Ares đã bí mật đưa Lysandra và Calliope đến một ngôi đền gần đó. Phớt lờ lời cảnh báo của nhà tiên tri trong làng, Kratos vào đền và tàn sát mọi người bên trong cơn thịnh nộ mù quáng. Bao gồm cả vợ và con của anh, người mà anh ta tin rằng vẫn còn ở Sparta.
Ares bị minh rằng hắn làm vậy chỉ để cắt đứt những chấp trước còn lại của Kratos vào thế giới của người phàm, từ đó đưa anh trở thành một chiến binh hoàn hảo. Quả tức giận và đau buồn trước những gì mình đã làm, Kratos đã để xác của gia đình mình bị thiêu trong đền thờ. Cuối cùng, từ bỏ lòng trung thành của mình với thần chiến tranh. Nhà tiên tri đã nguyền rủa Kratos, buộc anh ta phải đeo tro cốt của gia đình đã chết trên da. Từ ngày đó trở đi, Kratos được biết đến với cái tên bóng ma của Sparta, The Ghost of Sparta. Da anh giờ nhợt nhạt như mặt trăng do đống tro cốt bao phủ anh. Đối với những người phàm trần khác, giờ đây anh đã bị đánh dấu bởi làn da trắng ma quái của mình. Các sự tích về những hành động dã man trong quá khứ của anh khiến họ sợ đến mức họ thà chết còn hơn là cho phép anh ta cứu mạng họ. Kratos được biết đến như là một minh chứng sống của sự tàn nhẫn và ích kỷ. Câu chuyện về sự tàn bạo này còn lan rộng ra bên ngoài Hy Lạp, xa đến nỗi các vị thần Bắc Âu và là cố vấn cho Odin. Mimir, người sẽ trở thành đồng minh tương lai với chính Kratos sau này, cũng sẽ nhận ra ngay lập tức Kratos là ai. Do Kratos đã phá vỡ lời thề của mình, Ares đã ra lệnh cho The Fury, những người bảo hộ của danh dự, săn lùng God of Sparta, và buộc anh ta một lần nữa phục vụ thần chiến tranh. Trong khi đó, Kratos thấy mình đang ở một ngôi làng bị bỏ hoang có tên là Kira. Anh bị mắc kẹt trong một ảo ảnh về ngôi nhà của mình ở Sparta. Lời thề máu của anh với Ares đã trẻ ký ức về việc anh giết vợ và con gái mình. Người giữ lời thề của các Furies là Orcus xuất hiện trước mặt anh và khuyến khích anh ta nhìn xuyên qua các ảo ảnh bằng cách sử dụng vòng cổ và nhẫn của Lysandra để phá vỡ nó. Mặc dù Kratos không tin tưởng gã này, nhưng do gã đã giúp đỡ anh nên sau đó anh vẫn làm theo chỉ dẫn của Orcus để tìm kiếm Aletheia, nhà tiên tri tại Delphi. Bà ta trước đó đã bị hai tên song sinh nhất thể là Polus và Castor bắt giữ, nhưng Kratos đã giết cả hai và lấy được bộ hộ mệnh của Ouroboros, Amulet of Ouroboros. Anh nói chuyện với nhà tiên tri sắp chết và được giải thích rằng các ảo ảnh đang đeo bám anh là do các Furies tạo nên vì anh đã phản lại lời thề máu của mình. Và dù rằng Orcus làm việc cho các Furies, nhưng Kratos có thể tin tưởng hắn ta. Ngoài ra, anh cần phải tìm đôi mắt của sự thật, Eyes of the Truth, tại đảo Delos để có thể nhìn xuyên được các ảo ảnh của các Furies. Rồi bà ta chút hơi thở cuối cùng. Across the sea, the lantern of Delos keeps the eyes of truth. Delos. Find the eyes, and they will show you the path to freedom. Kratos sau đó trở lại Kira, nơi anh gặp lại Orcus một lần nữa. Người giữ lời thề tiết lộ rằng anh ta là con trai của Ares và Alecto, chị cả trong ba Furies. Các Furies hiện nay săn đuổi anh vì anh đã phản lại lời thề của mình, và cách duy nhất để thoát khỏi sự ràng buộc này là anh phải giết cả ba Furies. Orcus giải thích ý định của Ares cho Kratos. Vì Zeus đã cấm các vị thần gây chiến với nhau, nên Ares đã phải tìm cách tạo ra một chiến binh có khả năng tiêu diệt Zeus thay cho hắn, để Ares có thể chiếm đoạt và cai trị Olympus cho chính gã. Thất vọng với khả năng chiến đấu yếu kém của Orcus, Ares từ chối con trai mình. Thay vào đó, Orcus đã phải trở thành người giữ lời thề của các Furies trong nỗ lực làm hài lòng mẹ mình là Alecto. Ares đã nhìn thấy ở Kratos những phẩm chất của một chiến binh mà hắn ta cần để lật đổ Zeus. Và vì lý do đó, hắn đã giúp anh chống lại người Barbarian ngày hôm đó. Vụ sát hại gia đình anh là một trong 3 bài test để ràng buộc Kratos với ý chí của Ares. Đó là tàn sát kẻ thù, tàn sát những người vô tội và tàn sát gia đình của chính mình. Biết được những điều này, Kratos lên đường để tìm đôi mắt của sự thật để sẵn sàng chiến đấu với các Fury đang săn đuổi mình. Trên đường đi, Kratos đi ngang qua một bức tượng Apollo khổng lồ đổ nát trên đảo Delos, nơi sinh ra của hai anh em thần Apollo và Artemis. Bất ngờ, anh bị cả ba Furies tấn công. Trong cuộc đối đầu đó, Kratos đã cắt đứt cánh tay của Merera, nhưng bị Alecto sử dụng sức mạnh của mình để bắt giữ anh. Orcus sau đó xuất hiện và giải thoát cho Kratos.
Sau một cuộc hành trình đầy nguy hiểm, Kratos đã sử dụng bùa hộ mệnh của Ouroboros để khôi phục hoàn toàn bức tượng và lấy lại đôi mắt của sự thật, một vật phẩm có thể nhìn xuyên qua các ảo ảnh. Nhưng một lần nữa, anh ta bị phục kích bởi các Furies. Chúng bắt anh làm tù nhân và đánh cắp cả mắt và bùa hộ mệnh. Come, sisters. We will break him within the walls of Hecatoncheires. Trong 2 tuần, lũ Furies đã tra tấn Kratos trong nhà tù đá có tên là Prison of the Damned, vốn là thân xác của một người khổng lồ chạm tay có tên là Aegeon. Medera vì cây cứu Kratos làm ả mất một cánh tay nên thường đến đánh đập anh, nhưng vô tình khiến do gông cổ của anh bị vỡ. Is that the best you can offer? Your rage means nothing! Gã Spartan cuối cùng đã tự giải thoát và truy đuổi Medera qua nhà tù. Ả và Tisiphone đã cố gắng đánh lạc hướng anh ta bằng một ảo ảnh của một nhà thổ. Khi Kratos phịch với một người phụ nữ bên trong, anh phát hiện ra rằng đó là một trò bịp. The gods have rewarded us. Glory to Eros. He has given us a champion. Come, champion. Show me. Anh đáp lại cách suýt xử Tisiphone. Nhưng Medera đã can thiệp và khăng khăng rằng Kratos thuộc về ả. Medera thả lũ ký sinh trùng của ả vào tay và miệng của Aegeon để điều khiển cơ thể gã Titan. Kratos sau đó đã đánh bại ả ta và lấy lại bùa hộ mệnh của Ouroboros bằng cách giết Medera. Khi Kratos tiến vào phòng của Alecto, các Furies lại tạo ra một ảo ảnh khác. Lần này là nhà của Kratos ở Sparta. Lần này thì anh suýt nữa thì bị lừa, vì anh đã gặp lại vợ và con gái mình. I have been away far too long. You can see her in the morning. Come. Khi anh sắp phịch với ảo ảnh của Lysandra, nhưng may mắn là ngay sau đó, anh nhận thấy chiếc nhẫn trên ngón tay cô, tiết lộ rằng cô là hàng giả. Ảo ảnh Lysandra cố gắng thuyết phục Kratos rằng anh ta có thể sống trong ảo ảnh này mãi mãi nếu anh ta gia nhập với Ares. Tuy nhiên, nhận thấy đôi mắt của sự thật treo trên hông cô, anh từ chối. Thà là đau khổ trong sự thật, còn hơn là sống giả dối. If this is what keeps you in service to Lord Ares, then this is what you shall have. Sau đó, anh chêm lại đôi mắt mà ta không hề biết. You have made a poor choice, Spartan. Tức giận, Alecto bỏ ảo ảnh và đe dọa sẽ giết anh nếu anh không phục vụ Ares. Tisiphone gia nhập cùng Alecto khi Kratos tấn công. Cả hai tạo ảo ảnh về một suối nước khổng lồ với Alecto biến thành một con quái vật biển kinh hoàng. Sử dụng đôi mắt của sự thật, Kratos phá vỡ ảo ảnh và buộc Alecto trở lại hình dạng thật. Khi Kratos lao lên tấn công nữ hoàng Fury,
Tisiphone đã phái con chim Daimon của ả ra ngăn chặn, nhưng Kratos chỉ đơn giản là sử dụng đôi mắt của sự thật để tiêu diệt nó. Anh liền đổi mục tiêu sẽ tấn công Tisiphone. Bị Kratos túm lấy cổ họng, Tisiphone liền biến thành hình dạng của Lysandra để khiến Kratos do dự không ra tay. Tisiphone sau đó lại biến đổi thành nhà tiên tri trong ngôi làng nơi anh giết vợ anh nhằm làm lung lay anh ta. Nhưng lần này thì Kratos đã không ngần ngại bẻ cổ anh ta. Chỉ còn lại một mình Alecto. Kratos rút thanh Leg of Chaos ra, lạnh lùng đâm lưỡi kiếm vào ngực ả. Với hơi thở cuối cùng, Alecto nói rằng cái chết của ả ta sẽ không thay đổi gì cái số phận nghiệt ngã đang chờ Kratos ở phía trước. Sau khi cả ba Furies chết, Kratos trở về nhà ở Sparta, nơi Orcus chúc mừng chiến thắng của anh. Tuy nhiên, Orcus nói rằng Kratos còn phải làm một việc cuối cùng nữa, đó là giết chết Orcus. Vì hiện giờ, anh đã trở thành người giữ lời thề mới thay cho các Furies, nên sợi dây của Kratos và Ares vẫn chưa dứt. Anh ta cầu xin Kratos hãy cho anh ta một cái chết đáng kính, vì điều đó sẽ giải thoát cho cả hai có sự ràng buộc nghiệt ngã này. Nhưng Kratos đã từ chối, tuyên bố rằng anh không muốn đổ máu vô tội nữa. Orcus tiếp tục cầu xin và cuối cùng đã buộc Kratos phải ra tay. Hành động này đã trở thành một trong những cơn ác mộng đeo bám theo và hành hạ Kratos suốt đời. Đây là cái giá anh phải trả cho việc phá vỡ lời thề. Để tìm sự cứu rỗi cho bản thân mình, anh nghĩ rằng việc mình phải làm để chuộc lỗi là phải tiếp tục phục vụ, tiếp tục trở thành con chó sai cho các vị thần trên Olympus. Và rồi, họ sẽ giải thoát cho anh khỏi những cơn ác mộng đáng sợ này. Kratos sau đó đã tiến hành thiêu rụi ngôi nhà của mình, bỏ lại quá khứ với xác chết của Orcus bên trong. Dù cho có dũng mãnh đến đâu, Kratos vẫn chỉ là một con người. Anh cũng còn đó những tham sân si hận, và chỉ vì bị cuốn sâu vào trong những dục vọng đó mà anh đã tự tay tạo ra những thảm kịch cuộc đời mình. Giờ đây, quyền lực với anh không còn quan trọng nữa. Anh đã ném chải hầu hết mọi cay đắng của cuộc đời. Kratos giờ chỉ mong được cứu rỗi. Anh nguyện sẽ làm tất cả, thậm chí trở thành con chó sai cho các vị thần. Chỉ mong họ có thể giải thoát cho anh khỏi ác nghiệp của mình. Và video hôm nay chúng ta sẽ tạm dừng tại đây. Ở video sau, chúng ta hãy cùng nhau theo dõi hành trình của anh Chọc khi phải thực hiện các nhiệm vụ bất khả thi từ các vị thần sẽ ra sao nhé. Vì vậy, anh em đừng quên nhấn subscribe, like để có thể theo dõi video sớm hơn. Và hãy comment cho Maximon biết cảm nhận của anh em nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.